Bà chủ ơi, gói mì giòn giòn này bao nhiêu tiền vậy? Không biết. Ủa, cô bán hàng mà không biết giá là sao? Biết hay không là việc của tôi. Cô có mua hay không? Không mua thì biến ra chỗ khác, đừng có ở đây ảnh hưởng tới buôn bán. Không nghe thì tôi hỏi giá làm gì ở đồ điên. Bao nhiêu tiền một gói, tôi mua luôn. Mì giòn giòn nhà Minh cho Phút 2.000 một gói. Cô không mua nổi đâu, xin Phút đi. Tôi mua hai và luôn cho tôi. Nhưng tôi không bán. Xéo. Mà thật chứ, tôi trả 20.000 một gói, bán hết cho tôi. Má đâu, tôi chuyển khoản. Rồi, đã hết tức chưa? Đã cái đâu.